câu hỏi muôn thuở, bạn đã bao giờ tự hỏi sinh vật sống già nhất trên trái đất là gì chưa? Mọi người thường nghĩ đến những con rùa khổng lồ, những cây cổ thụ hoặc thậm chí là những cái người sống hơn 100 tuổi. Nhưng, bạn biết đấy, câu chuyện còn nhiều điều hơn thế. Tuổi thọ của các sinh vật sống luôn làm các nhà khoa học và những cái người mơ mộng say mê. Liệu có một sinh vật nào thực sự có thể thoát khỏi cái chết không? Chúng ta thấy sự lão hóa xung quanh mình. Mọi thứ đều già đi, từ chó mèo đến cá voi và vồi. Ngay cả những cây cổ thứ nhất cuối cùng cũng đờ. Nhưng sâu trong đại dương, một con sữa nhỏ bé lặng lẽ thách thức quy luật này. Liệu một thứ nhỏ bé như vậy có thể nắm giữ bí mật của sự sống vĩnh cửu không? Hãy tưởng tượng một thế giới nơi sự lão hóa không phải là kết thúc, mà chỉ đơn giản là một phần khác của một chu kỳ bất tận. Ý tưởng này nghe có vẻ như một điều hoang đường. Tuy nhiên, tự nhiên đã tìm ra một cách. Đâu đó trong màu xanh thẳm, một kỳ quan thầm lặng trôi nổi, viết lại các quy tắc của sự sống và cái chết. Vậy, sinh vật nào đã phá vỡ ranh giới của sinh học? Hãy cùng lăn xuống dưới những con sóng và gặp gỡ nhân vật chính trong câu chuyện của chúng ta, con sữa bất tử. Sữa bạt tử nghe có vẻ như một huyền thoại, nhưng mà nó có thật. Tên khoa học của nó là Turritopsis dohrnii. Con sữa này rất nhỏ, thường có đường kính dưới 4,5mm, khoảng bằng kích thước móng tay út. Thật lòng mà nói, bạn có thể bỏ lỡ nó nếu bơi ngang qua. Đừng để kích thước của nó đánh lừa bạn. Sinh vật nhỏ bé này đang khiến các nhà khoa học phải suy nghĩ lại về những gì có thể. Turritopsis dohrnii gần như trong suốt. Nó trông rất mong manh, một cơ thể hình chuông mịn màng, những xúc tư mong, dài. Trong nước, nó lấp lánh và lướt nhẹ nhàng, gần giống như một viên pha lê sống. Không giống như những con sữa khổng lồ, đôi khi trôi dắt vào bờ, loài này dễ bị bỏ qua. Tuy nhiên, nó lặng lẽ sống cuộc đời phi thường của mình trong các đại dương trên khắp thế giới. Biệt danh của nó, sữa bất tử, xuất phát từ thủ thuật đáng kinh ngạc nhất của nó. Trong khi hầu hết các loài sữa già đi và chết, Turritopsis dohrnii là một điều đáng kinh ngạc. Nó có thể đảo ngược quá trình lão hóa của chính mình. Khi bị đe dọa, ốm yếu hoặc già đi, nó biến đổi trở lại thành một con sữa non, bắt đầu cuộc đời mới. Hầu hết các loài sữa đều có một vòng đời đơn giản. Chúng nổ ra lớn lên thành con trưởng thành sinh sản, và cuối cùng, chúng chết. Không phải vậy đối với Turritopsis dohrnii. Cuộc đời của nó là một vòng lặp, không phải một đường thẳng. Sau khi đạt đến tuổi trưởng thành và đẻ trùng, con sữa này có thể làm một điều phi thường. Khi điều kiện trở nên khó khăn, có thể thức ăn khan hiếm hoặc nhiệt độ nước thay đổi, con sữa bất tử không chỉ bỏ cuộc. Thay vào đó, nó bắt đầu một quá trình gọi là chuyển biến hóa. Nó thay đổi các tế bào trưởng thành của mình trở lại thành các phiên bản trẻ hơn. Con sữa trưởng thành biến thành một khối gọi là u nắng. Sau đó, từ khối này, nó phát triển trở lại thành một quần thể sữa con gọi là polyp. Giống như một con bướm có thể biến trở lại thành một con sâu bướm, và sau đó lớn lên lại từ đầu. Turritopsis dohrnii có thể lặp lại chu kỳ này hết lần này đến lần khác. Không có giới hạn tự nhiên về tần suất nó có thể tự đổi mới. Vậy, điều gì thực sự đang xảy ra bên trong cơ thể của Turritopsis dohrnii? Chìa khóa nằm ở các tế bào của nó. Hầu hết các loài động vật đều có các tế bào tuân theo một con đường nhất định. Tế bào da, vẫn là da, tế bào cơ vẫn là cơ. Nhưng, điều thú vị là, con sữa này có thể khiến các tế bào trưởng thành thay đổi công việc. Nó được gọi là tái lập trình tế bào. Khi con sữa quyết định bắt đầu lại, các tế bào của nó thực sự thay đổi hình dạng và mục đích. Tế bào da có thể trở thành cơ, tế bào thần kinh thậm chí có thể trở thành mô tiêu hóa. Quá trình này được gọi là chuyển biến hóa, cực kỳ hiếm. Nó về cơ bản là xóa sạch mọi thứ, cho phép con sữa tự xây dựng lại từ đầu. Nghiên cứu gần đây đã bắt đầu tiết lộ cách những thay đổi này xảy ra kính hiển vi mạnh mẽ. Các công cụ di truyền, các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng một số gen bất và tất khi quá trình biến đổi diễn ra. Rất nhiều loài động vật, bạn biết đấy, nổi tiếng vì sống rất lâu. Chẳng hạn, cá mập Greenland có thể sống hơn 400 năm, cá voi đầu cổng đất 200 năm, một số loài rùa thậm chí còn vượt qua mốc 100 năm rưỡi tuổi. Và, tin hay không thì tùy, một số cây nhất định như cây thông bristlecone tồn tại hàng nghìn năm. Nhưng tất cả những sinh vật này cuối cùng đều chết, cơ thể của chúng chỉ đơn giản là hao mòn. Các tế bào của chúng không thể tự đổi mới mãi mãi. Ngược lại, Turritopsis dohrnii không chỉ sống lâu, nó có khả năng sống mãi mãi. Cơ thể của nó có thể quay ngược thời gian, hết lần này đến lần khác, miễn là nó tránh được nguy hiểm. Không có loài động vật nào khác thể hiện loại bất tử sinh học thực sự này. Trong cuộc cạnh tranh về tuổi thọ, con sữa bất tử thực sự đứng một mình. Câu chuyện về Turritopsis dohrnii, thành thật mà nói, không chỉ là một điều thò curious. Nó truyền cảm hứng cho các nhà nghiên cứu mơ ước một ngày nào đó sẽ chống lại sự lão hóa ở con người. Nếu chúng ta có thể hiểu được những thủ thuật tế bào của con sữa,
chúng ta có thể học cách sửa chữa các mô bị tổn thương, chữa bệnh, hoặc thậm chí làm chấm đồng hồ cho chính mình. Các nhà khoa học đã và đang nghiên cứu cách các gen và protein của sữa kiểm soát sự thay đổi tế bào. Những nghiên cứu này có thể giúp điều trị các bệnh mà tế bào quên mất bản sắc của chúng, như ung thư. Hoặc có lẽ chúng có thể cho phép các bác sĩ nuôi cấy các cơ quan mới để cấy ghép, sử dụng các tế bào của chính bệnh nhân. Tất nhiên, con người phức tạp hơn sữa rất nhiều, nhưng tự nhiên thường an giấu những bí mật lớn trong những sinh vật nhỏ bé. Khi kết thúc cuộc hành trình của mình, chúng ta thực sự phải hỏi, còn điều gì khác an giấu dưới những con sóng? Đại dương thất bao la và bí ẩn. Các nhà khoa học tin rằng chúng ta mới chỉ khám phá một phần nhờ các sinh vật sống ở đó. Đối với mỗi câu trả lời chúng ta tìm thấy, dường như lại xuất hiện nhiều câu hỏi hơn. Liệu có thể có những loài động vật khác có khả năng kỳ lạ, mạnh mẽ như sữa bất tử không? Vì vậy, lần tới khi bạn nhìn ra biển, hãy nhớ, những bí ẩn lớn nhất của nó vẫn chưa được khám phá. Chúng ta sẽ tìm thấy gì tiếp theo?